đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị sẽ hướng dẫn cho các em làm mũ dành cho cô nàng búp bê này nha. Một cái mũ vành nè. Và để làm được cái mũ thì chúng ta cần có một cái nắp chai nha, một sợi dây thừng và một số đồ dùng để trang trí nha. Và chúng ta sẽ cầm một cái tờ giấy trắng nha để làm khuôn nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu làm nhé. Trước hết thì các em hãy vẽ cho chị một cái hình tròn. Sau khi đã vẽ xong thì chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt ra nhé. Sau khi đã cắt xong thì chị sẽ dùng cái nắp chai nha, đặt vô giữa hình tròn nha. Và chị sẽ sử dụng keo nén để dán cái nắp chai vô. Nếu như các em không có keo nén thì chúng ta cũng có thể sử dụng keo sữa nhé. Ngay sau khi keo nén đã khô rồi nè thì chúng ta sẽ bắt đầu vết thêm một cái lỗ tròn ở bên dưới nha. Chị sẽ sử dụng dao rọc giấy để làm nè. Nếu như các em không có dao rọc giấy thì chúng ta cũng có thể sử dụng kéo hoặc là dao lam, nhưng các em nhớ là cẩn thận nha. Bây giờ thì chúng ta cùng kiểm tra thử trên đầu của búp bê nha, xem có vừa không nè. Rất là vừa luôn đúng không các em? Và bây giờ chúng ta sẽ sang bước tiếp theo, đó chính là cuộn dây thừng lên trên bề mặt của cái mũ nè. Chị cũng sẽ sử dụng keo nén, nếu các em không có thì mình sẽ sử dụng keo sữa nha. Đầu tiên thì các em hãy cuộn tròn sợi dây lại nè, sau đó thì chúng ta bắt đầu cuộn tiếp tục cho đến khi hết cái mũ luôn nha. Các em có thể mua những sợi dây thừng này ở trong nhà sách nè, hoặc là các em cũng có thể sử dụng những sợi dây dù với nhiều màu sắc khác nhau để làm cũng được luôn nè. Nếu như các em vẫn không có sợi dây dù thì chúng ta cũng có thể sử dụng được những sợi len.
Và bây giờ thì chị sẽ trang trí bên ngoài chiếc mũ này nha. Chị sẽ sử dụng sợi dây ray băng nha và thêm một hình con bướm bướm để dán lên nha. Nếu như các em không có thì chúng ta cũng có thể sử dụng cái cúc hình bông hoa nè, hoặc là những cái cúc hình tròn với nhiều màu sắc khác nhau, cũng sẽ rất là phù hợp với chiếc mũ luôn nè. Vậy là chị đã làm xong cái mũ cho cô nàng búp bê của mình rồi nè, một cái mũ cói vành to rất là đẹp luôn ha. Các em cũng hãy thử làm ngay cho búp bê của mình một cái mũ thật là xinh xắn như vậy nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh và theo dõi các video sau nhé.